Thanks for having me. Hello, hello, Professor. Hi, can you hear me? Yeah, I can hear you clearly. Hi, Eric. Thanks for inviting me. So let me answer the first question: why athletes has low GLS compared to the normal persons? You remember for athletes, they have a lot of remodeling. So they have LV enlargement, RV enlargement, LA enlargement also. So we postulate that because of the eccentric hypertrophy and myocardial fibrosis, that's why the longitudinal strain is slightly lower as compared to the normal population, but the circumferential strain and the radial strain is actually normal. So in our studies, it's actually quite borderline, although the P is less than 0.05, is negative 20 in normal controls and a negative 19 in athletics. So I would say that, yeah, it is like slightly marginally lower, but it's not that much lower. And we expect it to revert back to normal when the patient is has stopped their athletics activities and what we call a remodeling again when he has been deconditioned. So these are some of the findings that we find, which is actually similar to a lot of international studies. Yeah. Any more questions? Uh, okay, let me translate this your reply. Yeah, sure. Yeah. À, có khán giả có hỏi là tại sao ở những cái bệnh nhân mà vận động viên ấy, thì có cái GLS lại thấp hơn so với cả các người bình thường. Thì trong cái nghiên cứu của ông ấy thì ông có chỉ ra rằng là những bệnh nhân, những cái vận động viên khi mà người ta làm cái GLS ở những cái vận động viên người Đông Nam Á, tức là trong cái đợt SEA Games ở Đông Nam Á ở Singapore, thì thấy rằng là cái GLS trung bình của những vận động viên thì nó hơi thấp hơn so với cả người bình thường. Ví dụ như là người bình thường là khoảng âm 20, âm 21, thì các cái GLS của những bệnh nhân, của những vận động viên thì nó hơi thấp hơn, tức là tầm khoảng 19, âm 19%. Thế thì người ta thấy rằng là mặc dù là P thì có ý nghĩa thống kê tức là nhỏ hơn 0,05, thế nhưng mà thì họ cũng đưa ra một vài những cái lý do cho cái việc là tại sao những vận động viên thì có cái sức căng thẳng tim thấp hơn một chút so với người bình thường. Đấy là ở những cái vận động viên ấy, thì chúng ta thấy rằng là nó có cái tình trạng là phì đại cơ tim, đúng không ạ? Phì đại cơ tim gọi là phì đại thất trái đồng tâm. Ở những cái người vận động viên mà tập thể dục cường độ cao, thì khi mà chúng ta làm siêu âm cho những cái bệnh nhân đấy thì chúng ta thấy rằng là cái thành thất trái của bệnh nhân người ta rất là dày, đúng không ạ? Làm thế nào để phân biệt giữa một trường hợp là bệnh nhân là bị bệnh cơ tim phì đại thật hoặc là bệnh cơ tim phì đại do tăng huyết áp, với những trường hợp mà bệnh nhân là tập thể dục cường độ cao, đúng không ạ? Thế thì một trong cái cách mà chúng ta có thể đánh giá được đấy chính là sử dụng GLS. Thì cái GLS này ở những cái bệnh nhân mà có các bệnh lý về tim mạch, ví dụ như là tăng huyết áp, thì hoặc là ví dụ như những bệnh nhân của em là bệnh nhân bị amyloid chẳng hạn, thì nó giảm rất là nhiều. Hoặc là những bệnh nhân mà có bệnh lý về cơ tim như là tăng huyết áp chẳng hạn, thì nó cũng có sự giảm nhiều hơn so với cả những trường hợp bình thường. Thì đối với những bệnh nhân mà vận động viên này thì người ta thấy là có mức độ giảm nhưng mà giảm không đáng kể, khoảng 10 âm 19 so với cả âm 20 hoặc âm 21 so với những người bình thường. Và ông ấy cũng có nói rằng là khi mà bệnh nhân người ta, đây là một cái tình trạng là tái cấu trúc ở những nhóm bệnh nhân, ở những nhóm người mà tập thể dục thể thao cường độ cao, và khi mà người ta ngừng các cái vận động thể dục cường độ cao này thì cái GLS, cái cơ tim của họ nó lại tái cấu trúc trở về bình thường. Về câu hỏi này thì mọi người đã nắm được rồi đúng không ạ? So do we have a new question? Okay, question. Một cái câu hỏi thứ hai là làm sao để chúng ta có thể phân biệt được bệnh cơ tim amyloid và bệnh cơ tim hạn chế do ứ sắt, hay là bệnh hoặc là bệnh Fabry trên siêu âm tim. Thì câu hỏi này em sẽ xin trả lời trước, sau đấy thì em cũng sẽ xin hỏi ý kiến của ông ấy, vì là cái bệnh cơ tim do ứ sắt cũng như là bệnh Fabry thì em thực sự là không có nhiều kinh nghiệm. Thì đối với khi mà em đọc các cái tài liệu lâm sàng ấy, thì ba cái nhóm bệnh này cũng chỉ phân biệt chủ yếu là dựa vào cái siêu âm đánh giá chức năng tâm trương cũng như là đánh giá siêu âm Doppler mô cơ tim. Thế còn cái EF của bệnh nhân thì hầu như là đều là một cái tình trạng bệnh cơ tim hạn chế, và nó vẫn EF vẫn bảo tồn.
Tuy nhiên thì ở trên cái bệnh cơ tim amyloid thì chúng ta thấy là nó có hình ảnh đặc hiệu là cherry on top, và những cái bệnh lý cơ tim khác thì không có. Ngoài ra thì ví dụ như những bệnh lý cơ tim hạn chế do ứ sắt chẳng hạn thì hay gặp ở những bệnh nhân mà người ta phải truyền máu nhiều lần, ở những nhóm bệnh nhân thalassemia chẳng hạn, thì nó cũng có những cái bệnh cảnh lâm sàng để khiến mình có thể nghĩ đến cái nhóm bệnh đấy. Thế còn bệnh Fabry thì nó là một cái bệnh di truyền trên nhiễm sắc thể X. Thì thực sự là cái bệnh này em hoàn toàn không có một cái kinh nghiệm nào cả. Thì em sẽ xin hỏi thêm ông ý để xem ông ấy có các cái thông tin gì không. Hello, Dr. Chai, can I ask you this question? So, can you identify or differentiate the patient with amyloidosis or patient with iron overload and patient with Fabry cardiomyopathy? Do you have any experience? Okay. Yeah, I have some experience in amyloidosis and Fabry's. Okay. But for so let me answer the two questions. The first two first. So for amyloidosis, the reason why we have cherry on top is that there is apical sparing. So the deposits of the amyloids tend to be more around the basal to meet. That's why the apex is spared, and we have this apical sparing appearance on GLS. For Fabry's is actually the involvement is mainly near the pericardium. So we have this longitudinal pattern that the GLS would increase as we grow from outer epicardium towards the endocardium. So we have this layer specific. I do have a lot of experience in the iron overload, which is but for iron overload, we strongly recommend to do MRI because I think there's a twin star effect on the MRI. So if you have really suspect that there is iron overload, I guess the best thing is to see what is the accumulation of iron. I think still MRI would be better. Yeah. Yeah, thank you, Dr. Chai. Em xin dịch cái câu trả lời của ông ý. Thì ông ấy bảo là ông ý cũng chỉ có kinh nghiệm một số kinh nghiệm ở bệnh nhân amyloid cũng như là bệnh nhân Fabry. Thế còn ở những bệnh nhân mà ứ sắt thì không có kinh nghiệm. Đối với bệnh nhân amyloid thì cũng như là phần trình bày của em thì đối với bệnh nhân amyloid nó có hình ảnh đặc hiệu, đấy là hình ảnh cherry on top, do cái việc là dự trữ cái sức căng nó vẫn bình thường ở vùng mỏm và nó giảm ở vùng giữa và vùng đáy, cho nên rằng là khi mà mình thực hiện cái đánh giá sức căng thành tim mình sẽ thấy có hình ảnh đặc hiệu là cherry on top. Cái hình ảnh này cái dấu hiệu này nó có giá trị gọi là sao nhỉ, độ đặc hiệu là lên đến 82% và độ nhạy lên đến 96%. Như vậy là nếu như mà mình nhìn thấy một cái bệnh nhân mà có hình ảnh như vậy thì cái khả năng mà chẩn đoán là bệnh amyloid nó sẽ cao hơn. Thế còn đối với bệnh Fabry thì ông ấy nói rằng là cái bệnh Fabry thì nó sẽ là cái dạng tổn thương nó liên quan đến nhiều cái vùng pericardium, tức là vùng màng ngoài tim. Thế cho nên là khi mà mình nhìn cái kết quả GLS thì mình sẽ thấy rằng là nó sẽ có cái sự khác biệt giữa vùng ngoài tim với cả cái vùng cơ của thất trái cũng như là vùng phía bên trong của cơ thất trái. Còn đối với bệnh cơ tim hạn chế mà do ứ sắt thì ông ấy nói rằng là cái này thì nên chụp MRI thì có giá trị cao hơn là so với là đánh giá siêu âm tim. Thế thì em cũng có xem qua về cái siêu âm tim ở trên bệnh nhân mà bệnh cơ tim ứ sắt thì nó không có hình ảnh đặc hiệu, và nó cũng chỉ là cái hình ảnh là cái việc là giảm sức căng thành tim cũng như là rối loạn chức năng tâm trương mà thôi, chứ nó không có hình ảnh đặc hiệu. Cho nên là để mà chúng ta đánh giá, chúng ta chẩn đoán cái bệnh cơ tim hạn chế do ứ sắt trên siêu âm tim thì nó sẽ rất là khó, và chúng ta sẽ nên là chụp cộng hưởng từ tim thì nó sẽ có giá trị đặc hiệu hơn. Khi thực hiện spectral tracking thì những vùng mà máy không nhận được bao nhiêu vùng bị bỏ qua thì kết quả đó không đáng tin cậy. Raynell, can you answer this question?
So for in speckle tracking, if the machine cannot recognize how many statements, then the result is not reliable. Is it right? I was talking about that before. So the recommendation for the task force is that we should have minimum one segment per view. So if we have more than that, the machine cannot quantify well. So it's very much really important to be honest. Okay, because this is a misinformation. Ok, thì đối với cái câu hỏi này ấy, là nếu như mà khi mà chúng ta làm siêu âm ấy, mà cái vùng cơ tim trên máy siêu âm không thể nhận biết được bao nhiêu vùng thì chúng ta không nên sử dụng cái kết quả này không đáng tin cậy. Thì câu trả lời đó chính là từ 2 vùng trở lên. Nếu mà chúng ta có từ 2 vùng trở lên mà máy không nhận được, tức là máy đánh dấu chéo, thì chúng ta sẽ không nên sử dụng cái kết quả đấy. Một là chúng ta sẽ lấy lại hình ảnh 2D để đo lại. Đấy, hoặc nếu không thì chúng ta sẽ phải adjust về cái vùng roi để nó sẽ bắt được chính xác cái vùng cơ tim của bệnh nhân. Do đó nếu mà chúng ta thấy có từ 2 vùng trở lên mà không đúng ấy, thì chúng ta sẽ phải đo lại, hoặc là chúng ta sẽ không sử dụng được cái kết quả đó nữa. I can try to. I'm asked to give an opinion also. Yes. So as I have alluded to just now in my presentation, if you have more than 2 segments, I strongly encourage you to reacquire your images. That means the myocardium is not, the images are not well acquired. My mentors used to say that try as much as possible not to do too much of post-processing, because the AI is actually very intelligent. You know, for them to build up the AI, they have done a lot of this layering to build up this AI intelligence in the post-processing. So you have more than 2 segments. I strongly encourage you to retake your images. And if there's only 1 segment, you can try to adjust, you know, and if it's still persistently, that segment is still a red color and is not giving a green tick, I suggest that probably you may want to reacquire your images as well. I think when you do the GRS, it's very important to be accurate in order for the results to be reproducible and comparable with future GLS studies that you want to compare with along the way. So these are some of the tips. I think one of the audience has asked just now what to do if you don't have the RV and the LA software package. Okay, we used to have these issues when we have the older version of GE Echo Pack. Yeah. So like back even like 5 years ago, we have to use the LV software to do the LA and the RV GLS analysis. But of course, now with technological advancements, we are able to have the RV and the LA package. But I understand that not every hospital has the luxury to buy this extra software with additional costs. So you can use the LV, all right? Now, the other thing is if you are using other brands, for example, in our hospital, we use Philips as well. Now, Philips is a bit more rigid. It doesn't allow you to extrapolate your LV into RV and your LA or RA. So that is the little tips that I would like to share with you, because we do have this issue when we use the Philips machine. So I guess when you start out as your projects in your studies that you want to do, it's best to just stick to one machine so that you can define whether you are going to use a GE machine or your Philips machine, so that you are aware of the limitations and the pitfalls that you may encounter. So these are some of the tips that I would like to share with you. Yeah. So Dr. Chai, so in case we don't have the AFI for LV, for RV and LA, right? What do? You use the LV. convert? Use the LV. But you have to convert, or you have to move upside down. You have to. No, actually, I don't. I just move it. I just move it over. Yeah, I just move it. I don't. I because a lot of time, unless you're doing on-cut analysis, most of our studies are done off-cut.
if you're doing all this analysis of cards, that means post-processing when you're at home, after a busy day in the clinic, in your cath lab and all that, and you sit down to do your research, then you start to do these drawings, and you will realize that it's almost impossible to do anything on cards. Yeah, unless the technologies, because I think in Vietnam, the doctors have to scan themselves, because in yeah, you probably can do. We don't have technologies. Yeah, so in Singapore, because we are so much, we are doing a lot of clinical work. We have to do a lot of procedures on our own. We actually have to employ technologies to do echo for us. So we don't have the so-called luxury of on-cards analysis. So everything is done off cards. Yeah, yeah. Thank you, Dr. Trái. Thì em cũng xin trả lời, xin dịch sơ qua về cái phần câu trả lời của ông ý. Thì khi mà thực hiện speaker tracking, nếu như mà chúng ta có từ 2 vùng trở lên mà máy không ghi nhận ấy, thì chúng ta sẽ thì cái kết quả này sẽ không được coi là tin cậy. Và ông ấy cũng khuyến khích là khi mà có cái việc mà cái máy nó không nhận được ấy, thì chúng ta cần phải đo lại. Đúng không ạ? Đôi khi là lấy lại mặt cắt 4 buồng xem là rồi hướng dẫn bệnh nhân, như lúc nãy là bác sĩ Rene cũng có hướng dẫn là chúng ta sẽ hướng dẫn bệnh nhân là thở ra hết cỡ và ngừng thở, đúng không ạ? Vì khi mà bệnh nhân mà người ta thở thì cái việc mà xương sườn rồi là lồng ngực di động nó sẽ ảnh hưởng đến kết quả kết quả ghi nhận. Thế thì những trường hợp như vậy chúng ta sẽ hướng dẫn bệnh nhân là thở ra hết cỡ rồi nín thở, và chúng ta sẽ cố gắng ghi được hình ảnh tốt nhất mà có thể. Thế còn về cái như lúc nãy thì em cũng có đặt ra câu hỏi cho bác sĩ Renel là nếu mà trong trường hợp chúng ta không có máy tự động, đúng không ạ, Vivid E95 như thế này để mà đo được cái chức năng của thất phải cũng như là của nhĩ trái, thì chúng ta sẽ làm như thế nào, đúng không ạ? Thì ông Trai cũng có chia sẻ về cái kinh nghiệm của ông ấy là đối với máy Philip thì nó sẽ không cho phép mình đo những cái vùng cơ tim khác mà không phải là thất trái. Nhưng mà riêng máy GE, đúng không ạ, thì như em có thể chia sẻ với các anh chị, một là chúng ta vì là mình có thể chấm 3 điểm thì chúng ta chấm luôn ở phía bên thất phải hoặc là chấm luôn ở phía bên nhĩ trái, và chúng ta hoàn toàn có thể là đo đạc được mà khi chúng ta không có phần mềm, đúng không ạ? Nhưng mà nếu có phần mềm thì tốt hơn, đúng không ạ? Đó, thế thì ông ấy cũng có nói rằng là chia sẻ kinh nghiệm đối với các anh chị là khi mà chúng ta lựa chọn mua máy của hãng nào, đúng không ạ, chúng ta sẽ nghĩ xem rằng là nếu như ví dụ như là GE chẳng hạn thì nó sẽ cho phép mình đo đạc được tất cả những cái vùng thành tim khác mà không phải là thất trái. Vâng, trong hội trường này thì các anh chị có ai có câu hỏi gì không ạ? Dr. Chai, do you have any more comment or any more questions? No. Is there any more questions from the audience? More than happy to take any questions. Yeah. Yeah. I guess the end of the moral of the story is to practice more and do more, and you realize that it's actually a very useful tool in the day-to-day practice. You can actually make a lot of diagnoses along the way. Sometimes can be even very surprising. So I encourage everyone to do more, to learn more along the way. Yeah. Yes, practice makes perfect. Thì ông ấy cũng khuyến khích là chúng ta sẽ đo càng nhiều, thực hiện hành càng nhiều thì chúng ta sẽ làm càng tốt ạ. Có một câu hỏi từ bác sĩ Tuân của bệnh viện Vinmec. Anh hỏi câu đơn giản, anh hỏi cái giá trị bình thường của GS là nhĩ trái anh bao nhiêu? Okay. So what is the normal question? What is the normal value of GIS in left atrium? Okay. The other speakers would like to answer. If not, I will take this answer also. So this normal value is a very difficult. It's a very primary, but it's not an easy question to answer. As I mentioned in my talk, it's actually inversely proportional to age. That means as you age, your GLS will drop in absolute value. Inversely proportional to body surface area. All right. So you expect your GLS to be slightly higher in women and slightly lower in men. So in this case, men is really not superior to women. All right. For GLS, and also there is a bit of inter-vendor variability as well. But I think from
a lot of studies, and you can look at the guidelines. Negative 16 to 18 is really grayish. Anything that is lower than negative 18, that means the absolute value more than 18 should be considered normal. Anything less than 16, the absolute value should be considered abnormal. Yeah, so for 15 to 18 is really a bit grayish, and yeah. You are talking about left atrium or left? Oh, no, the LV. ventricle? Are you talking about the LA? No, LA. LA. Oh, okay. So for LA, this reservoir, it should be at least more than 30. I don't know what the other speakers analysts, what's the cutoff they use? Well, some of them use 30, some of you use 35. Yeah. 30, is that right? Yeah. Yep. Thế thì câu hỏi của bác sĩ Tuân là về là cái chỉ số bình thường của GRS ở nhĩ trái. Thì ông ấy có nói là cái chỉ số bình thường sẽ là âm 30. Một số nơi thì sẽ sử dụng là giá trị là âm 35. Nhưng mà đó thì nó có hai cái giá trị chúng ta có thể chấp nhận được là âm 30% và hoặc là âm 35. Dr. Rena, do you have any more comment? Yeah, actually, about the left atrium strain, I think yes, a part of the number value that we should know, because obviously it's important to know what is normal and what is abnormal. Yeah. And there is a bit a good meta-analysis that propose normal value for that. But I think the most important is to put in our daily clinical practice, the cutoff that may identify, for example, condition like high left ventricular filling pressure. That is well known that left atrium strain right now is considered a very useful tool to identify patients with significant diastolic dysfunction. So from my point of view, it's better to know this cutoff from this kind of research in order to use the left atrium strain in our clinical practice. So what is that stuff? So it depends on the patient, depending if the ratio fraction is preserved or reduced. So for example, for the left ventricular diastolic pressure higher than 12 is 18 for the reservoir strain and 8 for the contractile strain. But if you are looking for higher value, for example, pulmonary capillary pressure more than 15, so the cutoff is 16 and 6. So it depends. Đối với giá trị sức căng của nhĩ trái thì cái này thì chúng ta sẽ không khuyến khích là đánh giá riêng cái chỉ số giá trị sức căng của nhĩ trái không, mà chúng ta sẽ đặt nó vào cái bối cảnh về các cái đánh giá khác về chức năng tâm trương của bệnh nhân. Thì đối với chẳng hạn như là bệnh nhân có cái mức EF, cái mức tầng máu thấp, hoặc là cái áp lực măng mạch phổi bít nó thấp, thì chúng ta cũng không thể mong là cái giá trị sức căng của nhĩ trái nó sẽ cao được. Thì trong những cái trường hợp như thế thì cái giá trị sức căng nó sẽ thấp hơn. Chẳng hạn như là nó sẽ chỉ ở mức khoảng từ 16 hoặc là 6 đến hai cái giá trị là sức căng của gọi là sức căng sức không phải vị trí. Đấy là sức căng dẫn máu và dẫn máu và tống máu, là ví dụ như là 16 với 6 chẳng hạn. Okay. Maybe let me add on. I've typed the values inside the chat box. So for grading of LA, this LV diastolic function, you can see that in normal LV diastolic function, the LA should be at least more than 37. For grade 1 will be between 29 to 37. Grade 2 will be 22 to 29. Grade 3 is less than 13. Yeah, these are some of the values that you can remember if you want. Yeah. Em có nhớ cái ba cái grade không? Okay. Okay. Well, thank you, Dr. Chai. Any question from the audience? Trong hội trường của mình có ai có câu hỏi gì thêm không ạ?
So if we don't have any other questions, so nếu như mà chúng ta không có câu hỏi gì thêm nữa thì thay mặt cho bệnh viện Vietnam City và cũng như là công ty GE Healthcare Việt Nam thì em xin gửi lời cảm ơn chân thành tới các anh chị, các quý đồng nghiệp đã đến dự buổi hội thảo ngày hôm nay với bệnh viện Vietnam City. Và để kết thúc chương trình thì em xin mời tất cả các anh chị hôm nay đã có tham gia ở hội trường ngày hôm nay thì chúng ta sẽ lên chụp ảnh một bức ảnh lưu niệm với chương trình và với bệnh viện Vietnam City ngày hôm nay ạ. Xin cảm ơn ạ. Okay. Hello, Dr. Chai. So, of course, we don't have any other questions. So, I would like to thank you for your attending and your slides today, so presentation today. I hope that I hope that you would have a chance to come back to go directly here in person. Definitely, I would love to visit Vietnam. I heard it's a very beautiful country. Yeah, I hope to be there one day. Yes, thank you for the kind invitation. Yeah. So please stay online there because we are going to have a group picture with the audience and also the delegations. Còn post-it nữa à? Không giờ còn quên mất post-it. Sau khi chụp hình xong thì bọn em sẽ gửi cái mã QR để làm post-it. Những ai mà chúng ta sẽ lấy cái CME hôm nay thì chúng ta cần phải hoàn thành post-it để chúng ta có thể lấy được CME ạ. Em xin mời tất cả mọi người chúng ta sẽ lên đây chụp hình nhá. Sau khi mà làm post-it xong thì chúng ta sẽ có một bữa trưa kỷ niệm với cả GE và ở GE với cả bệnh viện Vietnam City tại tầng 3 của tòa nhà này ạ. Bây giờ em xin mời tất cả các anh chị, chúng ta sẽ lên sân khấu để chụp ảnh. Yeah. So, ông ấy phát rồi. Ông phát rồi. Ôi, ông đi rồi. May quá. Yeah, không phải không? Rồi, ok. Rồi, lên post-it đi.